Quỳnh Tiên được tin ông người tới kể được tin ông người tới duyên duyên trạch lòng thơ vẫn duyên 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 mượn cánh chim hồng ý, ý. Trong kinh có chữ Nam Mô. Có chữ Nam Mô trong kinh có chữ Nam Mô. A Di Đà Phật. Hoàng vô chân đông hoàng về có phép thần thông. Lon sông họ Trần ghế ông còn lặng lời thề. Ngày hôm nay nên chầu mười về hoàng mười ngự. Hoàng mười về tới bản đền đây bát tờ tay tiên chuốc chén rượu đào. Nên nhất cần sữa dâng lên về ngọc các cô mấy lần vào là mười rước quan hoàng mười sơi. Ô sơi rước quan hoàng mười sơi. Vì tuần tính tình tay thiên gió chén rượu đào dâng lên bị ngọc đi các cô lông mời là mời rước quan hoàng mười sơi. Các cô lông mời rước quan hoàng mười sơi. Tay tiên chúa chén rượu đào tiểu tam mỗi lần lên về ngọc các cô mấy lần vào là mười rước quan hoàng mười sơi. Ô sơi rước quan hoàng 10 người sơi sơi.
mà đất có nè quê có thoại ở Nghệ An ghế họ hiền chống nó một chút cầu đầu mà ghế hôm nay dâng lên hoàng 10 ông trông non từ mắt kia kìa giờ này nó trông lâu lắm chứ mũi đã mặn thì ngàn năm còn mặn chứ gừng đã cay muôn thủa gừng cay mà ông thương họ trận ghế ông đây thì tình nặng nghĩa dày mà dù xa xôi Nghệ An Hà Tĩnh đi chăng bảy ông cũng vô đây ông ngờ đâu đâu thì ngàn năm còn mặn không mà gừng muốn thua thì gừng vẫn còn cay mà ghế họ Trần ghế ông hôm nay thì tình lặng nghĩa dậy này ông thương ghế họ Trung này ông cho nó lấy hết lại được này thương ghế ông thì tình lặng nghĩa dậy mà dù có xa xôi đi chăng mấy thì ngày hôm nay cũng phải nhất tâm ra bắc ghế để hầu hòa thì phải qua nơi cửa Việt mà càng đông càng đông hà thì xong vỗ rửa đại dương mà nhịp đầu mà đôi ngả thân thương mà xanh trong bóng nước họ Trần chúng con vẫn vương quan hoàng 10 ông mà giải hồng linh thì mấy răng vằng vặc chứ dưới suối sông sông Nam thì sóng vỗ rất xôn xao nè ai biết chi mô ông 10 thợ cảnh động tiên đào lời ông 10 ngữ có khác lào cảnh tiên sống bao nhiêu nước
chữa chan diều đào ba chén mà lòng hoàng. Ông dùng nghe văn này ông. Sông bao nhiêu nước chữa chan diều đào ba chén mà lòng hoàng vẫn chưa say rượu gì. Hoàng uống chẳng say thơ chi hoàng đệ người hoàng đây ngây ngật lòng hoàng người đây ngây ngật an lòng. Say đây say chỉ anh hùng, say trắng bên đỉnh núi hoàng, say hoa cành đen hoàng, say hoa cành đen. Hoàng người đã chia ban lộc phải cho đều, đã chia ông người đã chia ban lộc phải cho đều. Đúng đó, đã chia thì phải ban lộc cho thật đều. Chỗ nhiều thì là chỗ ít, hậu dân con thật là tối thân. Đấy lấy ông bảo phải chia đều đấy, tất cả phải chia đều. Thiệt vui ông về bút phê sớ hồng, bút phê sớ hồng đỏ cho ghế hòa, đỏ cho trong đông ấm tươi màu hồng, ấm phương màu hồng. Đệ tử con nè tàu mong nương kính bái Phật tiên kinh, bái Phật tiên kinh mà làm lỡ điều chi xin ông hóa phép thần thông, hóa phép thần thông xa cho chúng thần người trần lặng căn cao số, lặng căn cao số. Xin ông về ban tài tiếp lộc đề ra, cuối xin ông người ban tài tiếp lộc đề ra. Xa theo gió mây bóng ông về thiên, rằng hỡi Nam Giang khí ninh thiêng, nước non này mãi mãi được bình an. Coi bồng nay chợt nghe tấu đối ghê ông tâm thành, vâng lệnh vua cha xuống trời cõi trần, vâng lệnh mẫu vương hoàng giang đâm dương đồng. Hoàng về đây ngàn hoa thơm ngát, nương khói quyền bay, rằng ngày nay khánh nắc chuông này khoác áo hoàng bào, nhẫn ngọc ý đủ hòn tay. Nghe tiếng chuông gần con thấy bóng quan hoàng, non ra ngự về đồng mặc áo choàng gấm thêu hoa, tay thiên viết câu thơ thần cầm quạt ngà bước trên sàn hoa. Ngày ngày bên đầu các nghi làng
nàng tiên nữ thướt tha yêu kiều, đàn dâng lên khúc nam cung dòng ta níu nô anh vàng khiến đồng hoàng xiết bao niềm thương. Khi xa chốn nhân gian rồi mà lòng còn luyến níu đầy vơi. Nghe an thấy lòng xôn xao, nghe danh thơm quan hoàng mười ban, xin cúi đầu thắp một ly tuần nhang. Thầu xin quan hoàng ban cho phước lớn, ban đắp buồn mày xuôi ngược néo đông đường tây, bước chân đi quan hoàng đưa nôi dắt tay chỉ đưa. Đời gian nan nôi khó nhọc miên man, ai nhất tâm quan hoàng mười thương, nương bóng hoàng sẽ được bình an. Từ Nghệ An đi quan hoàng giáng lâm nơi này, giáng lâm nơi này đường xa cách chờ đâu có ngại gió sương đêm đầy. Ngự về đây đồng sang bóng quỳ quan hoàng đất ấy, sau trước gần xa xem ai hữu duyên hoàng thương. Ông thương cho thanh đồng ngày ngày giàu ngân sáng tiếng, giàu quá lại giàu ngân sáng ba miền cửa nhà ra sự bình yên. Giang đồng như vầng hào quang tươi sáng, tiếng ca cung đã đón hoàng vui ngự về đây. Cô nhất cử lên chơi lúc lúc thanh nhàn, cô nhất cử lên chơi cùng đường nay là cảnh thiện thay tấu cô đôi thượng đại tài hái hoa đến đây tiệt nối đi về. Đồng làm lễ dâng nhà để Phật như bái mười phương độ trì, Đức Phật Bà Đại xa từ bi tinh ràng tinh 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 ba tinh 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 ba. Son sát tốt tôi dườm già vỗ tay lên trên ngàn lắm quả nhiều hoa huynh tình ràng tình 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 đăng lên ngàn năm quả nhiều hoa xin tiểu đốt đuốc vào xa chơi bời chiếc cổ mây lặng chiếu đồng bèo đi
đèn soi sáng gần xa, soi được lục đạo là hóa bốn mùa. Cô đẹp làm sao dáng tiên yêu thiêng, xinh mỹ miều đi hái hoa là hai cánh hoa mang về đây. Hoa lan xinh xinh hoa hồng tươi tắm môi cánh hoa lan dừa, cánh hoa lan dừa. Mùa xuân tới rồi con đón cô về đây. Mùa xuân tới rồi con đón cô về đây. Tay tiên tiền lá vin cành, hai tay hai lộc hai công danh cho đồng, hai hoa huệ hoa lan được dường, hoa hải được lá trước mùa xuân, bông hồng vinh các lộ xa phù dung nhiều điệu hoa mẫu đơn non nàng, hoa thiên lý tuổi vừa 18 nửa tầm xuân đón ánh nắng ban mai. đi tới đâu hoa đón hoa chào, sớm về cách sớm chiều pha vàng, ấy tới mê bát rừng vàng, đem cho trăm họ giàu sang đời, đem cho trăm họ đời đời giàu sang, giàu sang đời đời. Đồng lộc cho năm về đây cho nhiều, Thanh dài nhất sang nhiều, đồng lộc cho nhiều hơn năm ngoái năm xưa. Đông con nhang khói phụng thờ 30 mồng một người thế hôm rằm, 30 mồng hôm rằm 14 hôm ra. sương chiều ba vang, mấy cô khơi biết ba dương vàng, đem cho trăm họ giàu sang đời đời, đem cho trăm họ đời đời giàu sang. Bây giờ vỗ tay với to này, vỗ tay lên. Về ra tháng ngày ban cho tiền cốt lụa dày, vỗ tay to lên. Một người chỉ được vỗ một tờ thôi. Ôi cô xinh đẹp làm sao, dáng cô yêu thiều
sớm sông sườn tối ngồi đào măng cô đô cô ca rằng tăng thích tình tang. Cô đô cô ca rằng tăng tích tình tang. Ai ơi có biết có đôi ngàn tôi trắng ba bốn bè yêu quạnh vắng tanh. Đô ngã ba sông thuyền này, đô ngã ba sông xưa kê tên gọi. Vâng đại cô cứ đi nhẹ đi này cô. Nhang dâng một chuyện nhi trong điểm bao trong điểm bao đệ con dâng tiễn văn mời dâng thì cô thì cùng mà tiền xuống. Tiền duyên sinh hỏi hạ giới tiên cung, hạ giới tòa tiên cung. Cô biến hóa nên về động đình trung thác sinh sương con vua ma thủy tộc. Ngự đồng làm để dâng hương lễ Phật ngũ ái mười phương độ trì Phật và hạ sĩ xả từ bi. Cung cấm bằng ngàn nì mẫu sai cụ xuống dương gian nhân đồng vốn xưa giá ngự bà đông. Giá ngự bơ bông vốn xưa giá ngự bơ bông Hải Huế An Ngọc ngự trong lâu đài tuổi vừa 19 đôi 10. Kia thiền ai đỡ bên cô tôi nửa đêm cô bơ nghe vắng vẳng tiếng chuông đền hàn sơn nào ảo cây thì cơn gió thổi cầu đò nèn nước trong nẻo nên tiếng hò quan du khoa xuống đò quan lại hò khoa Phật nhất cô bơ người quan phách hai cô bè quan lại hò khoa xin cô mở nái ra do khoa tôi treo ra quan hò khoa lễ phủ giám ba cô treo hóa đền trình quan hò khoa tới nơi cộng đồng quan núi du khoa quan cô khoa quan lại hò khoa trăm chiếc thuyền rồng quan du khoa cô treo hóa các lành quan hò khoa cô về đền lành ra ba yết quan đệ ba rồi ngược dòng
sông quan trèo đến mẫu thượng xuống sông kỳ cùng quan hoa sẽ vào chầu bát quan hoa mấy mũi thuyền pha cố lại trèo đi qua cửa thân thủ các nơi thanh đồng quan núi dù hoa kéo tư thì hồi cũng tư thì chỉ thuyền đã tới bên sông xanh rửa nên đến hậu cô thuyền đã tới bên rồi cô con xin cô gắng mái chèo bơi cô rước vua mẫu nên đền khoan lại hò dỗ khoan nhớ nơi cổ tích danh nam qua cơn bình lửa cô toang hoang cả rồi kia nơi Phật đổi sao rời lòng cô đau xót lòng người chân thế gian kinh kỳ cô kiếp rời chân tìm lối cửa Phật cô lương thân tháng ngày hoa đào còn đợi hoa đào còn đợi nên gió đông đời người quân tử ơi khăn hồng thua bơ trao vẻ thanh giá ngọc vẻ thanh giá ngọc cô càng cao xin cô độ lắng che mưa độ cho để từng bốn mùa bình an tay đàn đang tính tình ta thác hàn ngự chốt ngã ba thuyền bè xuôi ngược phải đốt vàng kêu cô ra tay chữa bệnh cô hành phù ơi lại cô ra tay chữa bệnh hành phù tàn nhang nước thải cô ban cho lại lành mọi trận tấu lạy cô xin cô giúp phép vô cùng ơi tới tỉnh Tây Hoài đến tới tỉnh Tây
sáu lục tung quyền có cái quan trên vùng chín tư. Tên có sau vẫn nói mẫu thượng đi thuốc tiên đề đồ nước nơi nơi hải xanh đùng đùng đỉnh trên đồi. Chân quân xa cặp cô có chiếc đi gùi đeo vai, có thật đưa ngắm cô đeo nê vòng bạc má hay hay sức nước thơm bay áo nam ngắn ní bạt dài tay dài tay khăn chít thủ âu tóc mai này có bông hoa cài chân bước khoan thai nên hầu được mẫu thượng sớ trạng thâu để sớ mê tam tòa chứ mẫu yêu cô sáu lết na chứ mẫu yêu cô sáu đẹp chất tòa. Cho đệ tử chúng con vẫn xa yên anh, nhưng rất anh ninh trên đi đời có một thói gian tà nhất ni mực cô không tha từ phổ điện lẫn canh ba canh nghi từ cô đốt cô sáu vào giá cửa ngàn có cây mọc xuống xuôi lối lên sông Hoa lối cô về suối cành chín từ trên rừng mà lò lục cung từ thường đắng mà tối ninh cô càng thêm lực tiếng thơm danh trừ tà trị bệnh mà cô cứu sinh cho đời. Đồng làm nế dân nhà lý vật cô vai 90 phương đồ trì nước Phật bạt đại xa từ bi
trông cô đẹp làm sao, hương tiền tỏa sáng soi trong đèn trông cô đẹp làm sao, cô đẹp làm sao. soi cho đêm tối mịt mờ con chim làm tổ về đồng sơn sang, cô soi cho khắp hết nơi bản hàng ý à. Soi cho nước chảy ào ào, soi cho người bạn người giáo nên đời, cô soi từ thành thì tới kinh bờ ý à. Giao khoai tôi vóc bên người, bên cạnh ái quả lói cười líu lô, hai đào lê tam táo nhan dừa gừng, cay mướn đắng thế chưa phải thiều, băng băng ngàn nguồn suối treo đèo, tinh tinh ràng tinh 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 Dốc cao càng cao, dốc cao dường như xuống đèo, có đèo chập chừng lại đến ô tới đền cô sáu, đây mới thực là đèo nhìn xem tí năm ơi xa lòng ơi, ngàn hoa thắm tươi, ngàn hoa thắm tươi, chim anh liêu nó chào mừng hát khúc ca mùa xuân. đi tới đâu có đón hoa chào, sớm về cách điệu sớm chiều ngã vàng, ấy khơi về bạc rừng vàng, đem cho trăm họ giàu sang đời đời, đem cho trăm họ suốt đời giàu sang, giàu sang đời đời. Với ban ra bốn phương hội họp để ra tháng ngày, bán cho đồng tiền tốt lựa dày, đồng lộc cho lắm về đây thêm nhiều, bán cho đồng dài nhất sang kia, lộc tài càng nhiều hơn năm ngoái năm xưa, đồng con nhang khói phực hờ 30 mồng 1 người thứ hôm rằm, 30 mồng 1 hôm rằm 14.
sang sau vâng lời đức mẫu thuộc đi hai thuốc tiên độ lượng bao dung tiên cô sau vâng lời đức mẫu thuộc đi hai thuốc tiên đề độ lượng nơi nơi hải non xanh đùng đỉnh trên đồi ngài xanh đùng đỉnh trên đồi chân quấn xà cạp có chiếc ngồi sau lưng mê thật buông ngắm đôi tai đeo vòng bạc thằng đường mây lượn mượt tóc mây già cùng cô bảo cô tối anh linh xích lân người mọi cùng xa trông thăm thẳm đồi trẻ cô tám đi về quẩy lắng ở trên non gió song song nguyên xưa cô chín trong sông làm nhà có gây sung có lấy để làm tòa sĩ mi mắt vòng trông ra của đền đường cái vô qua ngôi đền thờ đường cái vô qua lối vào thanh hóa một nỗi ra linh bình đồng nghe làm để dâng nhang nên tam bảo mười phương độ trì dâng nhang miệng khấn từ bi miệng khấn từ bi dâng nhang miệng khấn từ bi khấn rằng chư Phật mười phương độ trì Phật ta sĩ xa từ bi cung cấm bằng cung cấm bằng ngàn nề màu sai cổ xuống xương cô cầm với quạt cô chín nai thương thanh đồng tình tình tăng tình ta tăng tình ta đẹp là đẹp lùng người đâu ra sao đẹp là đẹp lùng hay là cô chín trong sông về đây tình tình đang tình là đang tình ta đua nhọt đua nhớ đôi chân cô đua nhọt đua nha bước nào ra bước ấy như làng nguyệt tình tình
ở đâu ra sao mà đẹp nã đẹp lùng, hay là cô chín nhi riêng ở trong bên trong là cô mới vô ra tình tình đính đàn tình thang tính tình ta mềm mại dịu hiện nay bóng tiên cô mềm mại rất dịu hiền nhát trông tự thể như tiên dáng trần tình tình tang tình là tình tang tình tình tang. Trên ngàn dưới khe cái bạc cá vàng trầu lên ngự tam thai ngũ nhạc an tiền trắng in đáy nước quần tiên hồi đồng lúc cô vui ngự chiếc xe rồng hủy ơi. Khi buồn phách chú đàn thông kỳ bà dập dịu em vũ anh ca này cô. Cô bé gàn mà xanh cô ngự về cô bé cô vui về chăm thức bông chân khe mê lăng đá giang kề tình có phen có phán tiếng kinh có phen có phán tiếng kinh tiếng hưởng tiếng thỏ nói tiếng kinh rất dịu dàng. Cô đi tâu đổi sân tràng cô mới về cô nghiêng rẽ mai tóc thề lúc lên miền ngược tối cô về miền xuôi. Xanh bướm lượn hoa cười hôm nay cô hiện xuống
cợt người hành hương cô nghe lời cùng văn khấn cô thương cô đi tâu đối ở châu mười lấy cô về. Xá cô quá thương kéo ghế cô quần áo phải những trong lòng rất nhung tơ. Này cô trách ai đừng có mê thờ làm tôi bốn thì đừng có chứ. Đông làm về dân nhà Lê Văn Bưu mai 9 người phương độ trì nước Phật và đại xá từ ý ơi sai đôi chiều đụng cũng năng ai vốn dòng sơn trang tình cô hay bằng chức nghĩ bằng giang bằng che bằng bữa cơm nam trà đường ý ơi xuân sắc tốt tới rừng già trên ngàn năm qua nhiều hoa trên ngàn năm qua nhiều hoa đi nước lên non sáng soi bầu trời rừng núi đốt sáng soi bầu trời rừng núi soi khắp bản soi về đền tuệ soi khắp bản cố soi về đền đền mập mờ ngàn treo leo núi non mịt mờ sông dầu ân khúc nước chảy về đâu nước chảy về đâu cuốn dồi dào tuôn dọc rách tiếng đàn nhịp phách ngát bao nên lời ca cô nên ngàn soi xuống núi hú vang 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 vào núi đồi rồi suối ơi rồi cầu vinh hoa cô đẹp như sao bắt đầu ngân hà sao có tung tiền thì vỗ tay là thế nào vỗ tay to lên tại cô mới đi ra bốn phương hội họp đề ra là bán ngày bán cho đồng tiền tốt ní nụ dày đồng một cho lắm về đây càng nhiều bán cho đồng rất sang nhiều độc tài càng nhiều hơn năm ngoái năm xưa thanh đồng con nhà khối phụng thờ 30 mùng 1 14 hôm rằm 30 mùng 1 hôm rằm 14 nên đàn hái hoa kia non cao mịt mà xa xôi thôn nên ngàn cô hái hoa
người một giàn hoa thiên lý. Cô bé nên non chỉ có một mình, cô bé nên non chỉ có một mình, ngồi nước chảy về đâu cuốn gì giờ tuôn dọc rách tiếng đàn nhịp bách hát bao đi nơi ca. Cô nên đi xuống núi vang vang cả núi đồi, vang vang cả núi đồi, đồi rồi suối ơi rồi. Lại vỗ tay lên. Cái này bây giờ vỗ tay to không? Giống cao nhịp nhà câu hát, hát ca vang cô bé cô về đây. Ngày hôm nay cô loan ra cô về đây, tiếng nhạc cùng văn đàn sao rộn ràng, cao dốc cao đèo cao. Giờ vỗ tay mới to này, vỗ tay lên. Bắt chiếc rồi. Mùa xuân về hoa man mai nở trắng, mùa về hoa cúc quý vàng trên sườn núi sau lưng đèo mèo cá. Dốc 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 trên sườn núi sau lưng đèo mèo ta đi về. Con tôi đi ghim là đi đâu, tiếng tù là vang trên đỉnh núi. Có người buồn đầy người mắt đang về xuôi, dốc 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 trên sườn núi sau lưng đèo mèo cá. Dốc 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 trên đường dây sau lưng đèo mèo ta đi về. Tiền áp xin canh, tay tiền tàng muốt quạt bằng tiền, muốt quạt bát, muốt tiền tay tiền tàng muốt quạt bằng tiền, muốt quạt mát, muốt tiền bát. Tiền tay chim bay phấp phới mọi nơi, cá reo đang ngược nước có con cua bơi vẫy vùng. Ở trên ngàn trùng
gió rung nát đất đỉnh sườn non ta chấp treo neo sông Hương nước ấy chảy trong veo. Chảy trong veo suối người ngược ý có tiếng hò reo vang lưng. Này cô ung dung lên này cô nơi trên rừng từng gió rung mấy nát đát đỉnh sườn non chất treo neo con sông Thương nước trong veo. Lòng thành thắp một đồng nhang dâng văn sự tích ngàn đường có hai cô. Cam đường khăn đây tôi nhớ cái câu cậu trăm mấy năm bia đá không mòn trăm mấy đường có tích thì vẫn còn từ ngàn xưa. Nào cam nộ chợ cầu mà đình bảng có đôi cô đi buôn bán tha phương đòn còng mà tôi đấy có gì u rằng đồng làm lễ dâng nhà ly vật cứ bài 10 phương đồ trì đức Phật bà đại sát từ bi cô sai đôi chiều đồng cô hôn cô ấy vốn dòng sơn cha tính cô hay bằng chúc bằng giang đi đôi sinh tan tình cô đi bán vải cô bán vải ở trên Lào Cai đường là đường trông gai nhưng mà lòng cô không ngại giúp mình giúp cho đời cho bài ấm thân tính nghe ta tình tình ta.
sao loan thanh giá hồi cung. Cô bay đi rồi cậu cả ngựa xuống trời, khăn điều áo thắm cậu là người hoàng thiên Giá hồi cung. Cậu hoàng đôi mang bí danh là cậu đôi, cậu đã cứu người ai cũng khỏi ngay. Sớm tôi ra vào bản đêm đây, sớm tôi đôi cậu mới ra vào, đôi tay mà lưng bước bàn đào, là nào mà quỷ tông. Từ sáng tới giờ cậu đi đâu, từ sáng cho tới tận bây giờ bản đền con mong đợi cung văn chờ đến 9 giờ hơn ý. Xem đồng tử đèn nhang thế nào tấu lên bắt đầu làm ta, bắt đầu làm tao tấu lên bắt đầu làm tao, cận vua cận cậu ra vào uy ghi cậu thời bé nhỏ. Con dâng câu phu bên hữu có thành đồng giọt rượu hầu dâng chén níu đi chân cô quỳ mời nhất tuần sự đã rót chén đi hoàng hoa khuyên mời con xin mời cậu hiến 100%. Sang chân thứ hai chân cô quỳ thấy cô tiên giọt nâng chén đừng mời nhị tuần nâng chén thứ hai khuyên mời con xin mời cậu cứ hiến say sưa. Sang chân thứ ba chân cô quỳ tay cô gió nâng chén đừng mời tam tuần chúng đã rót chén đi hoàng hoa khuyên mời con xin mời cậu hiến 100% là cậu đừng cho.
xem kinh nhân quả ghế họ Trần ghế cầu Lào có dám đơn sai mến cảnh đền đấy ghế họ Trần mến cảnh ngôi đền này chữ tín một câu ghế họ Trần đành để dạ dù cho Trần thế có nói thì ghế họ Trần cũng phải để ở ngoài thay gian khởi nam tối hôm nay khi trăng thanh gió mát cậu bé hoàng tối ngò cửa ra chơi vườn đào lê kíp tháng 3 ngày mùng 3 tháng 3 đúng là ngày tiệc mẫu cậu dựng mẫu lên ba dội đường treo có sai cậu đi lại cậu đi chăm lính đầu đội khăn chéo cưỡi con ngựa mã vai cậu lại vác một đôi theo lại cậu thương thương văn chúng con thật này là vất vả thật là vất vả sớm tối con cả một lòng là một dạ không dám đơn sai cậu đã rất thương cậu đây rất quý bao nhiêu kim ngân cùng là châu báu cậu cứ chốt hết vào chỗ cung văn chúng con ngồi tấp lấp rộn ràng bản bên hôm nay tấp lấp rộn ràng tình mời kết chữ bạc hộp về đôi họ Trần con khấu đầu đốn tử họ Trần con phải mời bà cô tổ đoái lòng thương cây co gốc ngành xanh ngọt nước có nguồn biên sông sâu người ta sinh trưởng bởi đâu gốc là tiên tổ chúng con ơn sâu gió ràng sinh ra con cháu khác cuối ngoe thịnh vượng cháu con đủ đầy ngày hôm nay chúng con thiết lập đàn tràng cháu con sắp lễ tầm thạch dâng lên bà cô tổ ngắm Trần Hoàng chăm họ mình gian nào nhớ câu bách điệu quý sao
trà vàng ơi gió bắt đầu sông ngân trăng rằm tháng tám như là cô đẹp hơn cả nén vàng người ý ơi sao bắt đầu sông ngân trăng rằm tháng tám như là sao băng cô đẹp hơn cả nén vàng người thanh tân lịch sự 10 phân ý vẹn 10 ý ơi cô đi tới đâu, cô đi tới đâu mọi thứ gieo vang voi quỳ họ phục bên đàng cô đi từ quý bên gương gọi bạn gà gáy rừng thường lệ biển canh cô đang đi chạy quả ở trên canh ý ơi đang đi về bàn đến hôm nay dáng người tiên nữ đang đi về bàn đến hôm nay chim không tổ như nhà mẹ không nóc đứng ra đường một trốn từng phen hỏi rằng người ở cung thiên chơi miền thoại phủ hay miền dương gia sao con tinh ra ngồi cùng hội đã tan rồi chia tay bên dòng sông chiếc nón